năm sự thật về Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Tình yêu không chỉ là duyên phận mà còn là vết hằn của thời gian. Trong làng giải trí Hoa ngữ, hiếm có một cặp đôi nào từng khiến công chúng vừa ngưỡng mộ vừa tiếc nuối nhiều như Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Họ đến với nhau giữa hào quang, kết hôn trong lặng lẽ, rồi chia tay cũng trong âm thầm, để lại biết bao câu hỏi chưa có lời giải. Thế nhưng, đằng sau tất cả những gì công chúng thấy, vẫn tồn tại năm sự thật, những mảnh ghép đầy xúc cảm, vừa ngọt ngào, vừa day dứt, hé lộ phần nào câu chuyện thật sự giữa hai con người từng một thời là biểu tượng của tình yêu showbiz Trung Quốc. Sự thật thứ nhất, họ đến với nhau không vì danh tiếng, mà vì sự đồng điệu hiếm có. Nhiều người từng nghĩ rằng Triệu Lệ Dĩnh, ngôi sao, nữ cường, đang ở đỉnh cao danh vọng, và Phùng Thiệu Phong, quý công tử của giới giải trí, chỉ là một cặp đôi truyền thông. Nhưng sự thật, họ gặp nhau và yêu nhau từ những điều nhỏ bé nhất. Trên phim Trường Minh Lan truyện, khi cả hai nhập vai cặp vợ chồng cổ đại, điều lạ lùng là cảm xúc của nhân vật dường như hòa lẫn với cảm xúc thật ngoài đời. Phùng Thiệu Phong từng nói trong một buổi phỏng vấn kín, lúc đó, tôi không biết mình yêu cô ấy từ khi nào, chỉ biết rằng khi cô ấy nhìn tôi không còn là diễn viên nữa, mà là người đàn ông muốn che chở cho cô ấy. Triệu Lệ Dĩnh, với tính cách khép kín và mạnh mẽ, lại tìm thấy ở Phùng Thiệu Phong một sự an toàn hiếm hoi. Anh không ép buộc cô phải mềm mại, không yêu cầu cô phải dựa dẫm. Chính vì thế, họ đến với nhau trong sự thấu hiểu, không ồn ào nhưng rất thật. Sự thật thứ hai, đám cưới bí mật là lựa chọn vì yêu, không phải vì sợ hãi. Ngày 16 tháng 10 năm 2018, cả giới giải trí chấn động khi cặp đôi công bố kết hôn chỉ bằng một tờ giấy đăng ký kết hôn, không váy cưới, không lễ đường, không ống kính báo chí. Người hâm mộ từng tiếc nuối, cho rằng Triệu Lệ Dĩnh, người phụ nữ đẹp và tài năng đáng được khoác lên mình bộ váy cưới lộng lẫy, nhưng về sau, chính cô thừa nhận rằng tôi không cần một đám cưới rình rang, chỉ cần người đàn ông bên cạnh là người tôi tin tưởng. Còn Phùng Thiệu Phong lại giải thích nhẹ nhàng, khi cả thế giới chưa sẵn sàng, chúng tôi đã sẵn sàng cho nhau. Cái gọi là đám cưới bí mật ấy, thực chất là một lời khẳng định tình cảm rằng họ yêu thật và không cần chứng minh bằng ánh đèn flash. Sự thật thứ ba, họ từng là nguồn cảm hứng cho nhau trong công việc. Sau khi kết hôn, Triệu Lệ Dĩnh lui về chăm con một thời gian, nhưng chính Phùng Thiệu Phong là người động viên cô trở lại với nghệ thuật. Anh từng nói với một đạo diễn thân thiết, nếu không được diễn, cô ấy sẽ không còn là chính mình nữa. Sự ủng hộ âm thầm ấy khiến Triệu Lệ Dĩnh có thêm sức mạnh. Khi cô trở lại với phim Hữu Phỉ và Ai là hung thủ, người ta nhận ra ở cô một ánh mắt khác, sâu hơn, trưởng thành hơn, có chút gì đó của một người đã đi qua tình yêu thật. Nhiều khán giả tinh ý còn nói Triệu Lệ Dĩnh bây giờ diễn vai người mẹ, người vợ hay người yêu đều tự nhiên, vì cô ấy từng trải qua hết rồi. Và ngược lại, Phùng Thiệu Phong dù sự nghiệp có lúc trầm lắng vẫn luôn giữ hình ảnh chững chạc, điềm tĩnh, khác hẳn thời trai trẻ. Anh từng thừa nhận trong hậu trường một chương trình, cô ấy dạy tôi cách sống chậm lại, cách lắng nghe người khác. Có lẽ vì thế mà đã chia tay, họ vẫn luôn tồn tại trong cuộc sống của nhau như một người thầy, một người tri kỷ. Sự thật thứ tư, lý do chia tay không phải vì hết yêu, mà vì hai con đường khác nhau. Khi tin họ ly hôn được công bố, cả mạng xã hội Trung Quốc bùng nổ. Nhiều lời đồn đoán cho rằng Phùng Thiệu Phong phản bội hoặc Triệu Lệ Dĩnh chạy theo sự nghiệp, nhưng sự thật không đơn giản như thế. Trong một buổi trò chuyện riêng với bạn bè, Phùng Thiệu Phong từng nói một câu rất buồn, cô ấy bay cao quá, tôi không thể giữ được nữa. Còn Triệu Lệ Dĩnh thì chỉ lặng lẽ nói, không ai sai, chỉ là chúng tôi muốn đi hai hướng khác nhau. Cả hai người đều là những tâm hồn tự do, mạnh mẽ và có hoài bão lớn. Khi tình yêu không còn đủ để ràng buộc, họ chọn cách chia tay trong êm đềm để giữ lại những gì tốt đẹp nhất. Không xì căng đan, không lời trách móc, chỉ là một dấu chấm lặng lẽ cho một chương tình yêu từng rực rỡ. Sự thật thứ năm, dù đã chia tay, nhưng họ vẫn là một gia đình, theo cách riêng. Sau ly hôn, con trai của họ, cậu bé được gọi thân mật là Tưởng Tưởng, sống cùng mẹ. Nhưng Phùng Thiệu Phong chưa bao giờ rời xa vai trò làm cha. Anh thường xuyên dành thời gian thăm con, dạy con đọc sách, đưa con đi học. Người ta từng bắt gặp hình ảnh anh cúi xuống buộc dây giày cho con trai, nụ cười hiền và ánh mắt đầy yêu thương. Triệu Lệ Dĩnh, dù bận rộn với công việc, vẫn không bao giờ ngăn cản cha con họ gặp nhau. Cô từng nói nhẹ, chỉ cần con hạnh phúc, tôi có thể làm bất cứ điều gì. Điều đó cho thấy, tình yêu của họ không biến mất, nó chỉ thay đổi hình dáng, từ tình yêu nam nữ thành tình thương gia đình. Có lẽ, đó mới chính là thứ tình cảm bền vững nhất giữa hai người từng đi qua bão tố cùng nhau. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, hai cái tên từng khiến hàng triệu trái tim rung động, giờ đã chọn cuộc sống riêng, nhưng mỗi khi tên họ cùng xuất hiện, công chúng vẫn không thể kìm được xúc động, vì giữa họ không chỉ có tình yêu, mà còn có sự trân trọng, ký ức và một đứa con minh chứng cho quãng đường họ đã đi qua. Có thể họ không còn là vợ chồng, nhưng họ mãi là những người từng yêu bằng cả trái tim, và điều đó mãi mãi không thể bị thời gian xóa nhòa.
5 điều chưa từng được tiết lộ về con trai của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Câu chuyện của một thiên thần giữa hai người từng yêu nhau. Nếu nói tình yêu giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong là một bản nhạc thì con trai của họ cậu bé Tưởng Tưởng chính là nốt nhạc đẹp nhất trong khúc ca ấy. Khi cha mẹ chọn hai con đường riêng, cậu bé trở thành sợi dây vô hình kết nối họ lại không phải bằng danh nghĩa vợ chồng mà bằng tình yêu không bao giờ phai nhạt của những người làm cha, làm mẹ. Công chúng hiếm khi được nhìn thấy mặt con trai của họ, nhưng qua những mảnh ghép ít ỏi, người ta có thể cảm nhận cậu bé ấy thật đặc biệt. Dưới đây là 5 điều chưa từng được tiết lộ, những câu chuyện ấm áp phía sau ánh hào quang nơi tình thân vẫn âm ỉ cháy dù tình yêu đã qua. Cậu bé có khuôn mặt giống mẹ, nhưng tính cách lại y hệt cha. Theo một người bạn thân của Triệu Lệ Dĩnh tiết lộ, khi Tưởng Tưởng vừa tròn 3 tuổi, cô từng nói nửa đùa nửa thật rằng thằng bé có đôi mắt và khuôn miệng giống hệt tôi, nhưng cái dáng điệu, cách nói chuyện thì là bản sao của bố nó. Quả thật, trong vài bức ảnh hiếm hoi được lan truyền trên mạng, dù đã được làm mờ khuôn mặt, nhiều fan vẫn nhận ra đôi mắt sáng, hàng lông mi cong và nụ cười kín đáo đầy quen thuộc giống Triệu Lệ Dĩnh đến ngỡ ngàng. Thế nhưng, khi ai đó hỏi về tính cách, Phùng Thiệu Phong lại bật cười, nó bướng lắm, y như tôi hồi nhỏ, khi muốn thứ gì, nó nhất định phải tự làm được, không thích ai giúp cả. Có lẽ, cậu bé ấy thừa hưởng nét dịu dàng từ mẹ, và sự mạnh mẽ, kiên định từ cha, một sự hòa trộn hoàn hảo khiến ai nghe qua cũng thấy ấm lòng. Cậu bé được nuôi dạy trong hai thế giới khác nhau nhưng không thiếu tình thương. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh giành quyền chăm sóc chính, nhưng Phùng Thiệu Phong chưa bao giờ vắng mặt trong hành trình trưởng thành của con. Mỗi cuối tuần hoặc những kỳ nghỉ lễ, anh thường lái xe đến trường, đón con đi dạo hoặc về nhà nội chơi. Một người hàng xóm từng kể, tôi thấy anh ấy mang theo hộp đồ chơi Lego và một cuốn truyện cổ tích. Khi con cười, anh cũng cười, không ai có thể nói đó là một người cha buồn cả. Còn Triệu Lệ Dĩnh, dù bận rộn với lịch quay, vẫn luôn giữ nếp sinh hoạt đều đặn cùng con. Buổi sáng cô đưa con đi học, buổi tối dù về muộn vẫn dành ít nhất 30 phút kể chuyện hoặc đọc sách cùng con. Cô từng chia sẻ trên một chương trình truyền hình rằng tôi không muốn con cảm thấy thiếu thốn điều gì, dù bố mẹ không ở cùng nhau, nhưng tình yêu của chúng tôi dành cho con vẫn đủ để lấp đầy mọi khoảng trống. Hai thế giới, một của mẹ và một của cha, tưởng chừng tách biệt nhưng lại hòa vào nhau bằng tình thương ấm áp, bình yên. Tưởng Tưởng từng khiến Triệu Lệ Dĩnh bật khóc vì một câu nói trong một buổi sinh nhật khi cậu bé lên năm. Triệu Lệ Dĩnh tổ chức nhỏ trong căn hộ riêng. Cô chuẩn bị bánh kem, bóng bay, nến và một món quà nhỏ. Khi cô cúi xuống giúp con thổi nến, cậu bé nhìn mẹ và nói bằng giọng ngây thơ, mẹ ơi, hôm nay con ước bố cũng thổi nến cùng con. Câu nói ngắn ngủi ấy khiến Triệu Lệ Dĩnh lặng người rồi rơi nước mắt, bởi trong khoảnh khắc đó, cô hiểu rằng dù mình đã cố mạnh mẽ nhưng trái tim non nớt của con vẫn cảm nhận được điều gì đó đã vỡ trong gia đình này. Từ hôm ấy, cô không còn giấu con về cha nữa. Cô kể cho con nghe những kỷ niệm đẹp, những ngày ba mẹ từng cùng nhau đi dạo, cùng chơi trò ú oa khi con còn nhỏ. Cô không bao giờ nói xấu chồng cũ, mà luôn nhắc đến anh bằng giọng nhẹ nhàng, như thể anh vẫn ở đâu đó trong cuộc sống của hai mẹ con. Và có lẽ, chính điều đó đã khiến Tưởng Tưởng lớn lên với một trái tim đầy tình thương chứ không mang vết sẹo của đổ vỡ. Phùng Thiệu Phong vẫn giữ thói quen viết thư tay cho con trai. Trong thời đại mọi thứ đều số hóa, ít ai còn giữ thói quen viết thư tay. Nhưng Phùng Thiệu Phong, người từng học văn chương cổ, vẫn duy trì điều đó. Cứ mỗi sinh nhật của con, anh đều viết một lá thư ngắn, đầy tình cảm, kèm theo một bức ảnh hai cha con chụp chung. Trong một chương trình truyền hình, anh từng đọc một đoạn trong thư năm Tưởng Tưởng tròn 6 tuổi. Con trai, khi con lớn, nếu một ngày nào đó con thấy bố mẹ không ở cùng nhau, con đừng buồn. Tình yêu có nhiều hình dạng, bố vẫn yêu mẹ con, theo cách của bố, bằng sự tôn trọng và những ký ức không thể thay thế. Và bố yêu con, theo cách mãi mãi không đổi. Khán giả khi nghe đoạn thư ấy đã rơi nước mắt, không phải vì nó bi thương, mà vì trong từng câu chữ là tình yêu chân thành, giản dị và lòng bao dung của một người cha từng đi qua mất mát. Cậu bé là lý do khiến cả hai vẫn âm thầm kết nối, mặc dù không còn là vợ chồng, nhưng giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn có sợi dây âm thầm nối liền, chính là đứa con trai bé nhỏ. Khi con nhập học, cả hai cùng đến buổi họp phụ huynh đầu tiên. Khi con tham gia biểu diễn ở trường, họ ngồi cách nhau vài hàng ghế nhưng cùng đứng dậy vỗ tay khi cậu bé kết thúc bài hát. Một phóng viên từng vô tình chụp được khoảnh khắc ấy. Phùng Thiệu Phong cười, Triệu Lệ Dĩnh nhìn con với ánh mắt rưng rưng, không cần nói ra, ai cũng hiểu rằng họ vẫn cùng hướng về một điều chung, hạnh phúc của con. Một người bạn thân của Phùng Thiệu Phong từng nói anh ấy vẫn lưu ảnh của cô ấy trong điện thoại, không phải vì còn tình yêu nam nữ mà vì đó là mẹ của con anh trân trọng điều đó. Có lẽ đó là lý do vì sao công chúng vẫn luôn cảm nhận rằng giữa họ còn một sợi dây không phải của tình yêu đôi lứa, mà là sự gắn kết thiêng liêng của một gia đình dù đã không còn nguyên vẹn. Triệu Lệ Dĩnh từng nói trong một bài phỏng vấn hiếm hoi, làm mẹ khiến tôi mạnh mẽ hơn,
làm vợ khiến tôi biết yêu, nhưng làm mẹ đơn thân khiến tôi học cách yêu thương mà không đòi hỏi. Còn Phùng Thiệu Phong, người từng điềm đạm và trầm lặng, cũng chia sẻ trong một chương trình, cô ấy là người mẹ tuyệt vời, tôi cảm ơn vì con tôi có thể lớn lên với một người như thế. Hai con người từng yêu, từng tổn thương, từng chia xa, nhưng giờ đây họ cùng chia sẻ một điều quý giá nhất. Đứa con của họ, món quà mà định mệnh gửi gắm, là minh chứng cho một tình yêu không bao giờ phai. Tưởng Tưởng không chỉ là con trai của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, mà còn là cầu nối của hai trái tim từng yêu nhau thật lòng, là minh chứng cho rằng tình yêu dù tan vỡ, vẫn có thể để lại những điều đẹp nhất nếu con người ta biết trân trọng nhau.